Luôn bên cạnh ta nhưng lúc giãn cách là bánh snack. Mùi vị thơm ngon qua xa nhức nách là bánh snack. Giòn giòn cay cay cứ muốn lắc lắc là bánh snack. Cầm vào tan cháy xứng đáng xú rách là bánh snack. Món mà nhiều người thích là một bịch snack tôm. Những lát khoai được cắt mỏng sực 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 quá thơm. Bánh snack cua này ngon lắm, ngồi nhậu thì quá sớm. Lúc đôi đem bịch snack mình trộn cùng với cơm. Muốn nói một câu là yêu snack giờ, yêu snack giờ. Giòn giòn cay cay xứng đáng xú rách là bánh snack.